Chào các bạn, video này tôi xin giới thiệu với các bạn chế độ sửa chữa dành cho người thợ sửa chữa của xe máy xúc thủy lực PC2000-8 của Komatsu. Video này được chia làm hai phần chế độ sửa chữa. Phần 1 là phần mà video này được thực hiện. Sau đây tôi xin giới thiệu với các bạn cách vào chế độ sửa chữa. Chúng ta thực hiện như sau. Đầu tiên chúng ta ấn phím chuông và giữ, sau đó chúng ta ấn 1, 2, 3. Đó, như vậy là tôi đã vào được chế độ sửa chữa dành cho người thợ sửa chữa trên màn hình của xe máy xúc thủy lực PC2000-8. Sau đây, như vậy chúng ta vào trong chế độ Service Mode rồi, hoặc chế độ sửa chữa rồi. Bây giờ tôi xin giải thích với các bạn từng hạng mục trong chế độ này. Chúng ta có 12 hạng mục tất cả. Hạng mục đầu tiên đó là hạng mục Monitoring, để các bạn giám sát các thông số của xe thông qua màn hình. Tiếp theo, hạng mục thứ hai đó là hạng mục A-Block Recorder, tức là hạng mục để các bạn theo dõi quá trình lỗi xảy ra đối với xe, lịch sử quá trình lỗi xảy ra đối với xe. Tức là lỗi xảy ra đối với xe thì nó sẽ được lưu giữ thông qua hạng mục này. Đó. Vào bên trong thì các bạn có thể theo dõi được các lỗi về cơ khí, lỗi cơ khí, về lỗi điện, về lỗi hệ thống VFS hoặc là hệ thống điều hòa. Sang hạng mục thứ ba đó là hạng mục Maintenance Recorder. Ở hạng mục này thì các bạn có thể xem xét cái nội dung cũng như tần suất bảo trì bảo dưỡng trong các hạng mục bảo trì bảo dưỡng của chế độ vận hành dành cho người thợ vận hành. Hạng mục thứ tư đó là hạng mục Maintenance Mode Change. Ở hạng mục này thì các bạn kiểm tra cũng như là thay đổi thời gian của lọc của dầu đối với xe tùy theo chất lượng, cũng như là các bạn có thể tắt hoặc mở chế độ bảo trì bảo dưỡng để các bạn quản lý theo dõi. Tiếp theo, hạng mục thứ 5 đó là hạng mục Phone Number Empty, để các bạn nhập số điện thoại để khi lỗi nó xảy ra thì số điện thoại nó hiển thị lên. Các bạn chỉ quản lý theo số điện thoại đó. Người thợ vận hành người ta phải gọi vào cái số điện thoại đó, và ai là người cần tư vấn hoặc sửa chữa thì người đó sẽ lấy cái số đó để nghe và trả lời cho họ. Hạng mục thứ 6 là hạng mục Default, tức là hạng mục để các bạn cài đặt mặc định những cái thông số ở trên xe. Tiếp tục, tôi xin nói lại thêm với các bạn các hạng mục Default. Trong hạng mục Default này thì nó có nhiều các hạng mục ở bên trong. Ví dụ như là hạng mục có khoảng độ 6 hạng mục bên trong hoặc 5 hạng mục bên trong, tùy theo option. Ở đây chúng ta ví dụ như là hạng mục Key On Mode, hoặc là ULEAD, hoặc là Maintenance Password, hoặc là Camera, hoặc là Eco Display. Nếu các bạn ấn về ở bên trong cái hạng mục Default này thì trong cái hạng mục Default này các bạn chỉ hiểu cái tính năng của Default, tức là gì? Khi mà chúng ta vào cài đặt ở bên trong thì nó sẽ mặc định, và khi chúng ta chỉ việc sử dụng là nó cứ hiện ở bên ngoài. Ví dụ như các bạn ấn chế độ P Mode ở đặt trong Default này thì khi các bạn ra ngoài, các bạn đặt tắt chìa khóa đi thì nó sẽ hiển thị P Mode. Nếu các bạn bật lên hiển thị P Mode. Và các bạn muốn sử dụng chế độ E thì các bạn phải đặt lại chế độ E bên ngoài, nhưng mà khi các bạn tắt đi thì nó lại quay về P Mode. Ý nghĩa của Default là như vậy. Sang đến mục Adjustment. Tiếp theo là hạng mục Adjustment thì các bạn nó có ý nghĩa như nào? Nó có ý nghĩa tức là khi các bạn có thể điều chỉnh các giá trị khác nhau liên quan đến máy thông qua màn hình của chúng ta. Ví dụ như là các bạn ở vào trong thì các bạn có thể điều chỉnh giá trị của bơm, tăng lưu lượng hay giảm lưu lượng, cũng như là điều chỉnh giá trị của bơm mỡ, hoặc là điều chỉnh về cái thời gian bơm cũng như là thời gian bắt đầu bơm mỡ. Tiếp theo sang hạng mục ở đây hạng mục là hạng mục số 08, đó là Slap Shop. Chức năng Slap Shop này là chức năng số 8, là chức năng mà chúng ta gọi là chụp nhanh màn hình, chụp nhanh dữ liệu thông qua màn hình của máy. Ý nghĩa là tức là khi các bạn thực hiện mua máy mới về thì các bạn thực hiện chức năng Slap Shop.
thế sau khoảng thời gian thì các bạn cũng lại thực hiện một chức năng Slap Swap nữa, và như vậy các bạn có thể so sánh hai cái giá trị Slap Swap lúc mới và lúc cũ với nhau. Chúng ta có thể biết được là tình trạng của máy ra làm sao. Thì cái chụp nhanh Slap Swap này cũng như khi chúng ta mới mua máy cũng như là chúng ta sử dụng máy, trong thời gian sử dụng máy thì nó đều được gửi đến hộp đen VFS lưu lại ở trong đó để chúng ta so sánh dữ liệu. Tiếp theo đó là chức năng Cylinder Cut In Cut Out. Đối với Cylinder Cut In Cut Out, đối với máy PC 2009 của chúng ta thì nếu chúng ta ấn vào trong ấy, thì chúng ta sẽ được 4 cái hạng mục Cylinder Cut In Cut Out, là từ vì máy của chúng ta là máy chữ V 12 xi lanh, vì vậy là chúng ta sẽ chia ra làm máy bên trái và máy bên phải. Như vậy chúng ta sẽ có 4 cái chức năng bên trong là máy trái, máy phải. Đó. Và đương nhiên các bạn, cái chức năng này là để các bạn làm gì? Chúng ta có thể cắt một xi lanh hoặc nhiều xi lanh, hoặc cả một máy bên trái hoặc cả một máy bên phải, để chúng ta tìm cái kim phun nào trong xi lanh đó nó bị chết. Ý nghĩa là như vậy. Tiếp theo sang hạng mục đó là gì? Hạng mục số 10, Low Injection. Hạng mục này là để các bạn để xe lâu ngày chúng ta không sử dụng đến. Khi mà các bạn mà muốn mang ra các bạn sử dụng thì các bạn vào trong hạng mục này, các bạn cài đặt kích hoạt cái chức năng Low Injection. Mục đích là khi chúng ta đề thì chúng ta đề khoảng độ từ 3 đến 5 phút, tức là đề chay, lúc mà đề nhưng mà kim không phun. Sau đó chúng ta vào, chúng ta tắt chìa khóa đi, chúng ta kích hoạt lại thì chúng ta đề, lúc này kim phun thì nó sẽ lổ dễ dàng. Ý nghĩa của Low Injection là như vậy. Tiếp theo hạng mục đó là hạng mục Fuel Consumption. Đối với hạng mục Fuel Consumption này để các bạn làm gì? Để các bạn tính cái thời gian lượng tiêu thụ nhiên liệu trong cái khoảng thời gian mà các bạn cần đo đạc, hoặc tại thời điểm các bạn cần xem, hoặc là cả ca các bạn cũng có thể xử lý được. Đó, ý nghĩa của nó là như vậy. Tiếp theo hạng mục cuối cùng đó là hạng mục gì? PM Clinic. Ở hạng mục PM Clinic này để các bạn vào, các bạn đặt để các bạn thực hiện đo đạc cái chế độ PM Clinic dành cho người thợ kỹ thuật. Nó có rất là nhiều các hạng mục ở bên trong. Nó có có 12 hạng mục tất cả. Các bạn thực hiện đo đạc. Ở đây ví dụ như hạng mục số 1 là về động cơ, về tốc độ động cơ ấy, các bạn đi vào bên trong, đến phần bên trong thì tôi sẽ giải thích kỹ hơn. Như vậy tôi đã giải thích với các bạn xong 12 cái hạng mục trong cái chế độ Service Mode hay là chế độ sửa chữa dành cho người thợ kỹ thuật. Tiếp theo đây tôi xin giải thích và đi sâu vào từng trong hạng mục đầu tiên. Để các bạn vào chế độ giám sát màn hình, đó là hạng mục Monitoring, thì các bạn ấn F6. Đây, chúng ta ấn F6 và chúng ta giữ một chút thì nó sẽ hiện ra cái màn hình như thế này. Như vậy để các bạn chọn lựa các hạng mục như này ấy, thì các bạn ấn F6 và hạng mục bất kể một số nào các bạn chọn, hoặc các bạn có thể nhập số trực tiếp bằng cách các bạn sử dụng F2 hoặc F3 hoặc F4 để các bạn lên, các bạn xuống và sang ngang, hoặc là sang trái hoặc sang phải, bao giờ dùng các nút chức năng ở phía dưới từ F1 đến F6 để các bạn chọn lựa. Trong khi các bạn chọn lựa giám sát xong rồi ấy, thì các bạn sẽ ấn F4 để các bạn giữ, tức là các bạn holding đó, để các bạn giữ thì chúng ta sẽ kiểm tra được cái giám sát được cái để chúng ta đọc cũng như là chúng ta xem. Ở đây ví dụ tôi đang kiểm tra một số dữ liệu về bơm và tôi ấn F4 để chúng ta holding. Đó, như vậy tôi ấn F4 như này ấy, thì nó sẽ màn hình nó sẽ dừng lại cho các bạn, và nó chỉ dừng đúng cái giá trị mà chúng ta cần đo thôi. Đấy, các bạn muốn thao tác như nào nó cũng sẽ dừng lại ở vị trí này, nó sẽ không chuyển động nữa. Đấy, như vậy rất là thuận lợi cho các bạn để xem, để đọc. Tôi kiểm tra các thông số về bơm. Đấy, như thế này các bạn nhìn thấy giá trị rất là ổn đúng không ạ? Cụm bơm 1 bơm trước, cụm bơm 1 bơm sau, cụm bơm số 2 bơm trước, cụm bơm số 2 bơm sau.
cũng như là van giảm áp và van jet sensor, solenoid và công tắc áp suất đi thẳng cũng như quay toa, rồi là van hai trạng thái. Đây là một ví dụ nữa. Sau khi tôi kiểm tra các thông số rồi thì tôi hôn lại trên màn hình và tôi ghi chép cái dữ liệu đó vào bảng check sheet hoặc bảng kiểm tra để tôi so sánh với giá trị tiêu chuẩn, xem giá trị của chúng ta có đạt yêu cầu hay không. Đấy. Nếu chúng ta mà nhả hôn ra thì nó sẽ nhảy ngay. Đấy, chúng ta hôn lại thì nó sẽ đứng im cho chúng ta để chúng ta xem một cách. Hạng mục tiếp theo chúng ta vào trong chế độ Service Mode dành cho người thợ kỹ thuật, đó là hạng mục Availability Recorder, tức là hạng mục lưu trữ dữ liệu về lỗi, bao gồm có vào bên trong nó có hạng mục Mechanical System và Electrical System, đó là lỗi về cơ khí và lỗi điện. Đây, bây giờ tôi sẽ vào bên trong của hạng mục số 2, tức là Availability Recorder, để chúng ta xem nội dung lỗi đó là làm sao. Về nội dung lỗi chúng ta có hai loại lỗi, lỗi cơ điện và lỗi cơ khí. Ở đây tôi vào mục lỗi điện để chúng ta xem. Ở đây các bạn sẽ nhìn thấy là sau khi vào rồi ấy, thì chúng ta sẽ thấy được rất nhiều lỗi bên trong. Cột đầu tiên là cột số thứ tự lỗi. Đây các bạn nhìn đây là cột thứ tự lỗi. Thứ tự lỗi trên tổng số lỗi. Ở đây là 5/5, tức là lỗi thứ 5 trên tổng số có 5 lỗi. Còn đây là cột gì? Mã lỗi. Còn đây là cột gì? Nội dung lỗi. Còn những cái giờ đầu tiên này, tức là cái giờ đầu tiên nó xảy ra lỗi này. Và đây là cái giờ cuối cùng nó xảy ra lỗi này. Giờ đây tính là giờ service ở trên xe. Như vậy là chúng ta có về cơ bản màn hình chúng ta chứa được 20 mã lỗi, lỗi điện cũng như lỗi cơ khí. Lỗi điện thì chúng ta có thể xóa được và lỗi cơ khí thì chúng ta không thể xóa được. Về các lỗi nó chứa ấy, thì nó chứa ở mã lỗi ở gần đây nhất, còn những mã lỗi cũ thì nó sẽ, nếu các bạn không xóa thì tự nó sẽ tràn đi. Thường ấy, khi mà đang sử dụng xe mà có lỗi thì nó sẽ hiển thị như này các bạn. Các bạn thấy không? Bình thường để thực hiện xóa mã lỗi thì tôi làm như thế này, mà các bạn cùng xem. Ở đây tôi như vậy là các bạn nhìn thấy là đó, nó sẽ hiện lên là reset lại, đúng không ạ? On, và chúng ta reset lại, ấn F6 thì nó sẽ ra. Như vậy là chúng ta không còn mã lỗi nữa. Hạng mục thứ 3 trong chế độ Service Mode đó là hạng mục Maintenance Recorder. Khi các bạn ấn Enter vào bên trong thì chúng ta sẽ được như sau. Đó. Đây bên trong nó chứa tất cả những các hạng mục về bảo trì bảo dưỡng của xe. Cột đầu tiên đó là cột thứ tự các hạng mục bảo trì bảo dưỡng. Cột thứ hai đó là cột nội dung lọc hoặc dầu các bạn cần phải thay thế. Cột thứ ba đó là cột về tần suất các bạn thay thế là bao nhiêu lần. Và cột thứ tư ở bên tay phải đó là cột số giờ mà các bạn đã thay thế ở gần đây nhất. Các bạn đặt là nếu chúng ta muốn di chuyển thì chúng ta di chuyển bằng F2 hoặc F1 hoặc các bạn có thể dùng F3, F4 để từng cái một. Nếu bạn quay ra thì các bạn F5 để quay ra. Như vậy tôi đã trình bày xong với các bạn chế độ sửa chữa dành cho người thợ sửa chữa của xe máy xúc thủy lực PC 2018 của Komatsu. Phần 1. Mời các bạn đón xem tiếp phần 2 đối với chế độ sửa chữa dành cho người thợ sửa chữa của xe máy xúc thủy lực PC 2018. Mọi đóng góp ý kiến các bạn có thể gửi về địa chỉ nội.komatsuvietnam@gmail.com hoặc các bạn cũng có thể viết comment ở phía dưới. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo phần 2.